xóm núi. Chào anh em, tới thăm xóm núi vào một ngày mưa phùn. Mưa phùn làm cho xóm núi lại có vẻ là mờ ảo hơn. Thời tiết thật là tuyệt vời. Ngóc nhỏ xóm núi với một ít bonsai. Một cây tùng cối thấp đổ với cái co quằn quại. Đây là một cây hoa dâm bụt, nở hoa gần như quanh năm. Cây hoa sen cạn, lung linh. Rừng dưới. Xa xa là bạn lục vùng chào xuân với những mầm giọt đỏ và rực rỡ. Đây là cây hoa mùa. Đây là bạn rừng dưới nhỏ chút. Đây là bạn xanh sông phủ. Hãy subscribe.
không gian nho nhỏ xinh xinh của xóm núi đang bị những cơn mưa phùn mù mịt che phủ. Rất cảm ơn các bạn đã quan tâm và xem clip này. Cũng là một không gian nho nhỏ của nhà vườn với những cây bonsai mình rất yêu mến. Nếu bạn nào có yêu mến, có điều kiện, có thời gian, hãy đến với xóm núi để chia sẻ và giao lưu. Xin cảm ơn và hẹn anh em trong dịp khác hoặc tại vườn xóm núi. Xin cảm ơn.